Duy Nguyễn xin chào quý anh em mộ điệu Hoàng Sang. Hôm nay Duy Nguyễn test cái đờn gửi cho chị Tho ở Vũng Tàu ha. Cái này có giá là 2,7 triệu, là cả dây tín hiệu và bao da, bao ship ha. Rồi, mời cả nhà mình cùng tham khảo về phần âm sắc. Giờ Duy sẽ test tiếng mộc trước. Rồi, giờ sẽ qua phần EQ nha.